Dharma talk. Tonight is a lecture on the 6th Patriarch Sutra. Như thường lệ buổi tối chúng tôi nói pháp cho quý vị nghe. Tối nay đặc biệt là nói cái giảng kinh lục tổ. This is a sutra that is very appropriate for the practice of Chan meditation. Kinh lục tổ là kinh rất là thích hợp cho những người mà tu pháp môn thiền. Okay. First of all, this is the first time ever we do it here. Lần đầu tiên mình làm như vậy, là mình tổ chức cái thiền thất với giảng kinh ở đây. And therefore, there's a few things we need to document for future reference. We're very fortunate to have a separation. There's a parlor behind that wall. There's a parlor, and here is a main hall. Mình có hai cái phòng riêng, and by design, we kept the parlor separate. Chúng tôi cố ý làm cái phòng riêng như vậy, in order to keep it warmer for the people who prefer to be warmer. Tại cái phòng đó, cái phòng để mà quý vị có thể giữ nó ấm được. So I highly recommend the people who are older, mấy người lớn tuổi. I recommend you stay in the parlor. Khuyên quý vị ở trong cái phòng parlor đó, because once you catch a cold here, it's very difficult to recover. Một khi quý vị trúng cảm mạo một cái khó mà hồi phục lắm. Okay, so that parlor should be heated. Okay, but do we have a heater there? Can we turn on the heater? Make sure people are warm there. Or if you have a cold, you should go to the parlor for a while until you recover. You bother to recover. Nhất là quý vị bị cảm đó, tới vào cái phòng kia nó ấm một tí thì quý vị ngồi dễ hồi phục hơn. Okay. Otherwise, if you catch a cold outside the main hall here is very cold, we don't want to turn on the heater at all. Chúng tôi cái phòng bật điện này muốn lớn lắm, không muốn bật cái máy sưởi, because you want it cold. Cố ý là làm lạnh như vậy. Okay. Cold is very good for meditation. Cái lạnh nó rất tốt cho cái thiền của mình. Okay. It's more conducive to concentration. Cái lạnh nó khiến mình chú tâm hơn. Whereas the heat will tend to make you more scattered. Cái nóng nó khiến cái vị tán loạn hơn một tí. Okay, so that's why traditionally the Chan halls are very, very cold. Bởi vì cái thiền đường thường nó lạnh lắm. Alright. In the past, we also turn on the heater during lecture time. We will not do that anymore. Trong quá khứ, mỗi lần mình giảng kinh, giảng nói pháp buổi tối như vậy, chúng tôi bật máy sưởi lên. Bây giờ không làm nữa, because we want to maintain the cold weather here. And don't be surprised in the future. We might open the windows as well. Trong tương lai chúng tôi còn mở cửa sổ nữa luôn nữa. Okay. When the temperature gets a bit colder at night, we open the windows. Buổi tối nó bắt đầu nó lạnh rồi, mình mở cửa sổ. Okay. Sounds good? Yeah. You have to sign your waiver, not to sue us. All right. So that's the one thing. Anything I should bring up? We need to bring up. Có ai muốn cần tuyên bố gì nữa không? Huh? The schedule? Oh yeah. Thank you. So we plan to explain the 6th Patriarch Sutra on Saturday night and Sunday night. It's slightly earlier. Nên chúng tôi quyết định là giảng cái kinh lục tổ này tối thứ Bảy, tối thứ Chủ nhật, sớm hơn một tí. Normally we speak the instructional talks at around 8:20 or so. Thường 8:20 for an hour. But actually for this Patriarch Sutra we try to do it in 2 hours each time, because for the interest of trying to explain the sutras and finish these sutras quicker.
vì muốn giảng mấy cái kinh này cho nó nhiều hơn một tí, mà sớm hơn một tí. We've been doing this for 2 years now. We only in chapter 2. Mình đã giảng kinh 2 năm rồi, mới có bắt đầu chương thứ nhì. The beginning of chapter 2, mind you. Okay, that's how detailed we are. Tại nên mình giảng những cái chi tiết nhiều vậy, so a lot more than any other prior explanation. This sutra nó tường tận, nó rõ ra hơn những cái chú thích của đã có trong có lúc trước. Okay. And that's why at the rate we're going, we won't be able to explain that many sutras. Anh muốn đi giảng nhiều hơn một tí. My master actually used to lecture every single night when I was explaining some of these sutras. Thường ngài Tiên Hóa, ngài trước ngài giảng mỗi đêm luôn. Okay. All right. Yes, sir. Street sweeping tomorrow, Monday is from 10 to 2, so park carefully. Ngày mai là quét đường, so you have to park. Please spare the other side of the parking lot for the daycare. They need to park there. Ngày mai có cái daycare, mình họ đậu xe bên kia. And outside the church, we should be able to park 7 cars. You can park on the houses across the street. Okay, leo lên xe, đậu lên cái nhà kia, or you can go to 3219. We have 3 spots there. Okay, off the street, tới đường nhà 3219, which is is part of our complex. You can park there. Or you can maybe park 1 or 2 cars next to the small house next door as well. Mấy chỗ đổ xe. Be careful, please. They will give you a ticket. It's expensive nowadays. It's like $60 plus. Bị phạt xe mất 60 mấy đồng. Okay. Anything else? Oh, thank you. Yeah, Blue Mountain Temple seems so distant. Blue Mountain Temple still maintains a regular schedule. Lưu Sơn Tự vẫn làm như thường. Sundays we have Dharma assemblies. We have beginners chant class there. Saturday morning, sáng thứ Bảy có lúc thiền sơ cấp. Về Chủ nhật thì có cái pháp môn tịnh độ, cái niệm Phật, tụng kinh niệm Phật as usual. But no Dharma talk, right? This morning I came there to do Dharma talk and no one is there. Sáng thầy lò mò qua anh kia tính nói Pháp mà ai cũng trốn qua đây hết. Okay, so it's just no Dharma talk, just the ceremonies, I guess. Okay, all right. Anything else? So lunch will be at here. Mình ăn trưa ở đây. We're basically moving over here to do one kitchen only. Mình sẽ một cái bếp mà hoạt động thôi. We cannot do 2 kitchens. 2 phòng bếp, 2 nhà bếp nên phiền quá. All right. Anything else? I'm sorry. Okay. Anything else? Okay. All right. Back to shouldn't we do the Dharma request? As per my Chinese teacher's tradition, explaining a sutra is a very, very formal event. Theo cái truyền thống Ngài Tiến Hóa dạy đó, cái giảng kinh là một cái chuyện rất là trọng đại. You know, when the sutras are explained, it's like a very, very important thing for us, and that is why usually we have something called a Dharma request. I don't know we have that loaded here on this program, this laptop or not. It's not? You don't have it?
So let's do it next time. Okay. It's okay. It's done. Okay. Let's skip it. Let's skip the formal part. Consider it done. Consider it by default. It's done. All right. Please remember to keep your children warm. Mà yêu cầu quý vị để ý mấy em bé, nó mặc áo quần cho nó ấm. Okay. Keep them warm, please. We don't want them to catch cold. If you feel that, if you feel like it, go to the parlor. Is there sound in the parlor? And turn on the heater in the parlor. Mấy em bé mà nó thấy mà nó mặc áo không cẩn thận, biểu nó vào phòng sau cho nó chơi. They can play back there. Very good soundproofing. Cái tường này nó tốt lắm, nó chơi trong kia nó không ồn. Okay. And turn on the heater for them. Bật máy sưởi lên cho tụi nó ấm. All right, so that they're comfortable. All right, we are back to slide 58, 59. Trở lại tấm 58. Okay. This sutra here is one of the important sutras in Chan meditation, in Mahayana Chan meditation. Cái kinh Lục Tổ là một cái đại kinh trong cái thiền tông của Đại thừa mình. Okay, we're right now at the text is the 6th Patriarch is the person who does the teaching here. Ngài Lục Tổ, ngài dạy kinh ngài. Typically, a sutra is a recording of the teachings of the Buddha. Thường thường cái kinh là do Phật giảng. And the only exception is that here the 6th Patriarch Sutra is actually called sutra, even though it's explained by a 6th Patriarch, a patriarch, not the Buddha. So you see that the 6th Patriarch's teaching is very, very special. Quý vị thấy, mặc dù chỉ là Lục Tổ thôi, không phải là Phật mà giảng, mà người ta gọi là kinh. Quý vị biết cái trình độ, cái chiều sâu nó giống như là lời Phật dạy. It means that the depth and the significance is just as if it were the Buddha's teaching. All right. 6th Patriarch is monumental figure in Chinese Buddhism. Lục Tổ là một cái đấng rất là cao lớn trong cái Phật giáo người Tàu. Okay. So he says, what is meant by paramita? Nói về it is a Sanskrit word which is now a language means arrived at the other shore. And it explained as apart from production and extinction. And that's a reminder of what we were talking about the last time. Okay. And paramita is the Sanskrit word that describes the practice of the Bodhisattva path or practice of Mahayana Buddhism. Ba la mật là cái danh từ mà để diễn tả cái pháp môn tu đại thừa của mình. He's talking, this is the concept of Prajnaparamita. Nói về cái bát nhã ba la mật. Prajna is Sanskrit word. This is the name, the title of the chapter. Prajna is the wisdom of enlightened beings, of the Buddhas and of the Bodhisattvas. Bát nhã là cái trí huệ. Bát nhã là trí huệ xuất thế của Phật Bồ Tát. All right? And in order to open your prajna, wisdom, nếu quý vị muốn mở cái trí huệ bát nhã đó, you have to practice the Prajnaparamita. Thì quý vị, can you hear me back there? You can hear? Okay, very good. Thì quý vị phải tu cái bát nhã ba la mật. So paramita
is a method of practice that will enable you to achieve to attain, to realize the rational wisdom. Okay, and so what is he's explaining the meaning of this term called paramita. Paramita is a Sanskrit word which it translates literally as arriving at the other shore. Cái Palamật là cái chữ tiếng Phạn, nó được dịch ra là đảo biển ngạn. Okay, meaning that because of this particular form of practice, you're able to go from this shore of suffering, the shore of birth and death, to the other shore of nirvana. Okay, that way, where there is no more death, there's no more suffering. Thì đảo bị ngạn là mình ở từ cái bờ khổ bên này, khổ, và mình qua cái bờ bên kia là cái bờ của niết bàn. Okay, and why we suffering? We're suffering. People of the world are ignorant about the nature of suffering. Cái người thế gian này đó, người ta không hiểu về cái khổ. Okay, in Buddhist definition and Buddhist world, trong cái Phật pháp mình, suffering is the presence of afflictions. Cái khổ này là nó có sự hiện tại, sự thực tại của cái phiền não của mình. People of the world see suffering as if they're not getting what they want. Những người thế gian toại khổ là giống như người ta không được toại ý. Actually, a much more accurate definition of suffering is the presence, the existence of the fact that you are afflicted. Cái khổ của người, như nhà Phật mình nói là cái vị khổ tại cái vị bị phiền não. Okay, what is an affliction? Phiền não là cái gì? Okay, when you cut your fingers, okay, you cut yourself, cái vị dùng cái dao mà nó cắt tay mình một cái, okay, that is pain right there. Cái này nó đau, yes, it hurts. The hurt there is physical. Cái đau này là nó chỉ là cái cơ thể cái vị đau thôi. Okay, but if you have pain, okay, on top of it, we are afflicted by the pain. That's why we suffer. Tại vì cái đau của cơ thể cái vị là chỉ cái đau thôi, nhưng đều cái vị vì cái đau đó khiến cái vị phiền não mới gọi là khổ. Okay, so suffering is being afflicted on top of the pain. Is it clear? Cái khổ là tại vì cái bị phiền não bởi cái đau. So if you are in pain, but you're not afflicted by that, then you're not suffering. Nó ngược lại, nếu như cái vị đau mà không bị phiền não đó, bởi cái đau đó thì cái vị không có khổ. Any problems with anyone? So for example, your boss calls you into the office, or your wife slaps you in the face. Vợ cái vị tắt tay cái vị tắt, okay, and you smile, okay, you say okay, and then you're not suffering at all. Vì vợ tắt tay mà cái vị không mà cười không bị phiền não gì hết đó, thì có nghĩa cái vị không có khổ. It's a wife who suffers, you don't suffer. Nhưng mà có nghĩa vợ cái vị khổ, cái vị không khổ. Isn't that cool? You learn the secret of not suffering. Ngày nay cái vị học được cái bí mật của cái khổ, làm sao không khổ. Questions? Ai thắc mắc gì không?
I started with something so revolutionary and no one is impressed. Thầy bắt đầu mở một cái rất là thâm sâu mà không ai có cái vẻ gì thấy gì ghê gớm cả. Think about it. How confused we are. Okay, quý vị thấy cuộc sống mình tới cười không? Người thế gian tới cười không? Okay. We allow ourselves to be afflicted and we feel it's normal. Cái con người mình á, cho phép chúng ta bị phiền não và coi đó là cái chuyện tự nhiên, trường tình. Think about it. Huh? We accept being afflicted as a fact of life. Mình chấp nhận rằng á, là cái phiền não đó là chuyện thông thường, bình thường. But it's not. You're only tormenting yourself. Mình tự dày vò mình lấy thôi. Any problems? Okay. So when you have the Prajnaparamita, nên khi quý vị có cái chư hệ bát nhã này, we're not talking about you becoming such a different person or transform into something that no one can recognize. Khi các ta nói, khi mà Đức Phật giảng, Ngài Lục Tổ mà giảng về cái bát nhã ba la mật này, không phải nói mô tả một cái người mà khi đạt tới đó, bỗng nhiên biến đổi thành người khác. Look exactly the same person. Cũng một người như vậy thôi. But you arrive to the other shore of the paramita and therefore you are no longer afflicted. That's what it called wisdom. Quý vị tới cái bát nhã ba la mật là quý vị đảo bi ngài, là quý vị mở được trí huệ, có nghĩa quý vị không còn phiền não nữa. You can see through things. Thấy buông bỏ được tất cả, tại nên quý vị không còn phiền não nữa. You no longer are afflicted. Questions? That's what it's about. It's not like you all of a sudden have wings and you have horns or something and you're as big as an elephant. Không phải quý vị đáo bên ngài, quý vị bỗng nhiên có vòi, có sừng hoặc là có cánh. It's not like that at all. Okay? You, no matter what happens, you are not afflicted at all. Bất cứ cái chuyện gì xảy ra, cái vị không còn phiền não đó. That is called Prajnaparamita. Cái đó gọi là gọi là bát nhã ba la mật. Okay? He also explained it in the last part of the slide here, 59, apart from production and extinction. Ngài còn nói thêm nữa là nó là không còn sanh diệt nữa. It's described right there the nature of your affliction. Cho quý vị thấy cái bản tính của cái phiền não quý vị. Affliction, it's called affliction. Cái phiền não là sao? Because there's production and there's extinction. Cái phiền não là có cái sanh và cái diệt. All of a sudden you find you're happy, okay? And then your wife yells at you. Mình vui vẻ sung sướng như là bình thường như sợ. Vợ mình mắng một cái. Okay? Your wife only yells at you, your girlfriend only yells at you. And guess what? You give rise to a thought of anger, of discontent. Mình bình thường như vậy. Bà xã mình mắng mình một cái bỗng nhiên mình bình thường như vậy mà bỗng nhiên khởi lên một cái tư tưởng. This arise a thought of affliction, of anger, of discontent. Cái tư tưởng nó khởi lên. Okay? And it's going to stay that way as long as you are afflicted. Cái tư tưởng nó khởi lên như vậy á, nó còn sống ở đó nếu như quý vị vẫn nuôi cái phiền não đó. As long as you feed on that affliction, you feed on that anger, you feed on that discontent, then it still exists. Your affliction still thrives on, lives on. Mà nếu quý vị cứ nuôi dưỡng cái phiền não đó, okay, thì cái nó vẫn còn sống như thường. But the fact is that eventually that affliction we have to die. Để cuối cùng Đức Phật nói đó là
có sinh phải có diệt, because whatever arises eventually has to die. Để bất cứ cái gì nó sinh thì phải có diệt, có sinh phải có diệt. So far so good. Those are very, very simple, fundamental concepts that describes how we operate. Đây là cái quan niệm rất giản dị để cho quý vị thấy là cái người ta mình sinh hoạt cuộc cái tâm tư mình như vậy. This is how our mind operates. Okay? You sitting here and the dog is barking next door. Mình đang ngồi đây, con chó nó sủa bên cạnh. Okay? It's a dog barking. And suddenly you say, what? Why is it so noisy? Ngồi đây, con chó mình láng giềng, nhà láng giềng nó sủa. Tự nhiên cái bị khởi cái tư tưởng lên, dần lên. Okay? I said, you complain, why is it so noisy? Okay? And you go to the window, look at that, oh, it's that damn black dog again. Okay? Rồi lò mò tới cửa sổ, mở cửa sổ ra coi con chó, con chó vệ nữa bên kia nữa. Okay? And once you are afflicted, you do things to fuel your affliction. Một khi nó khởi cái phiền não lên rồi, khi có những cái hành động để mà cái phiền não nó tồn tại và nó tăng trưởng. So you do things to increase your affliction. So far so good. And then eventually the affliction will die. Rồi từ từ phiền não nó chết. How does it die? How does it die? One way. Yes? Oh, make my day. Huh? Go ahead and make my day. Yeah? There's so many ways it will die. Có nhiều cách. It cannot help but will die by itself. Trước sau nó cũng chết. It cannot live forever. Cái phiền não nó không thể nào nó vĩnh cửu được. All your afflictions will eventually die, will eventually disappear. Cái tất cả những phiền não, cái vị nó sẽ dần dà sẽ biến mất. Okay? Either you resolve the affliction, hoặc cái vị xóa cái phiền não, giải quyết phiền não đó, or what's another way that it dies? You resolve the affliction. How do you resolve the affliction? Hạng như làm sao mà giải quyết cái phiền não mình bây giờ? How? Let go. Yes. Mình xả nó đi. You say, I deserve it. I deserve that my wife beat me up. Vợ mình đánh là đúng rồi. Okay? Yeah, she's right in punishing me. Okay? That's it. Now peace is restored and everyone's happy again. That's the secret of happiness. Julie is so impressed. It's not suppression. You're so wrong. This is not what we Americans do. Koreans suppress themselves. We Americans let go. Does it make sense? It's not suppression. It's so cultural thing. Okay, the Koreans, they get beaten up, they get abused, and say, "Oh, I must swallow it." Okay, that's not resolve the affliction at all. It's only suppressing it. Bên cái hệ thống và cái văn hóa hàng người Đà Hàn, người ta bị hành hung như vậy, người ta tự nói là tôi phải nhịn. Cái nhịn đó nó không giải quyết cái phiền não, nó tạo cái phiền não khác. If you suppress it, you're creating more afflictions. It's not suppression. It's about letting go. Mình xả nó. Does it make sense? Just like in this country, for example, the women are oppressed by men. Hẳn như cái xã hội mình, đàn ông nó ăn hiếp đàn bà. Because we're stronger, let's face it. What are you going to do about it?
Who's stronger? So you don't like it? Here. Shut up. I mean, okay? The French has la raison du plus fort. The Frenchman has a saying. The principle of the person of who is stronger, the truth of someone who's stronger. La raison du plus fort. Okay, I'm stronger, so therefore I'm right. What are you going to do about it? Okay, and it turns out that men of people, males of the world, okay, behave like that. Not just this country. Người đàn ông ta như vậy, nghĩ là mình mạnh hơn, có lấy thịt đàn người được. But they don't realize that it creates more resentment, more afflictions. It doesn't resolve things. Okay? Mà không biết rằng làm như vậy là tạo thêm phiền não nữa. Alright? It's better to find ways to kill the affliction, to help that affliction die. Tốt hơn, mình muốn giải quyết cái đó. Instead of suppressing it, instead of oppressing others, we have to find a way to help them resolve the affliction. Thay vì mình làm người ta tạo phiền não thêm, mình giúp người ta giải quyết cái phiền não đó. Then that is how, this is the best way to resolve the affliction. Đó là cách tốt nhất để mình giải quyết cái phiền não đó. Okay? If you don't, guess what happens? Nếu không giải quyết chuyện gì xảy ra? Revenge. Revenge. Yes? Does it sound familiar, Julie? Revenge. Clearly, this boy here is doing revenge on me, messing up my camera. See? That is called cause and effect. Phật giáo và cái nhân quả vì vậy đó. Okay? There's a cause because we created the affliction, therefore we must undergo the retribution for creating the affliction. It's called effect. Cái nhân quả nó dễ sợ như vậy. Mình tạo cái phiền não người ta thì trong tương lai mình sẽ bị phiền não lại. Isn't it interesting? Cô đừng tưởng nó về mắng chồng là xong đâu. So I'm telling Master Hsuan Hua disciple, you cannot simply go home and yell at your husband. Okay, it doesn't work. Sao cô? Cái phiền não ở cái cơ thể mình nó khó giải quyết lắm. Nhiều khi nó trèo nè, nhiều khi nó nhức, nhiều khi nó mỏi, nó làm đủ thứ phiền não ở trên đó. She says that personally, for the affliction arises from others. For her, it's easy to let go. But the afflictions that arise from her own body is very hard to let go. It's 24 hours a day. Nó đúng. Tại vì người ta làm một phiền não, mình tránh mặt người ta được, lánh mặt được. Còn nếu mình cái cơ thể mình nó phiền não, nó đau đớn, mình 24/24, mình chịu không nổi. Your body is in pain 24 hours a day. A constant reminder right there. Okay? It's true. Cái đó không phải dễ giải quyết đâu. Đó là tại cô lớn tuổi. It's because she's older. For young people, the affliction from others, they don't have the bodily affliction. They have more affliction. Their affliction more often arise from people around them. Cái người trẻ đó, cái phiền não người ta đó là từ những người khác tới. Mình lớn tuổi, phiền não mình hết sức rồi. So what happens? You get older, your affliction, you find out it doesn't pay, it doesn't matter anyway. Okay, you allow yourself to be afflicted by others, it's endless. Eventually you get old, you say, okay, I'm too tired to worry about that. You give up. Mình lớn tuổi mình bỏ, mình chịu thua, mình không còn sức mà cạnh tranh người ta nữa. That's all. Yes? All right? Yes? Questions? This is why we are so unhappy. This is why we're suffering so much, because we
allow our afflictions to proliferate. Thành ra cái bí mật của cái cuộc sống là vậy. Cái gì sống mà chấp nhận cái phiền não để nó sinh trưởng, thay vì giải quyết phiền não. Instead of resolving your affliction, you accept them and you fuel those afflictions. Cái người thế gian như vậy đó, người ta phiền não, ta không giải quyết mà còn đổ dầu vào lửa thêm nữa. Okay. All right. All you have to do, what is the nature of wisdom? Trí huệ là sao? All you have to do is what? No production, no extinction. Là không còn cái sinh diệt nữa. Meaning what? Let go. Let go. The fact that someone beats you up is only physical. It's not suffering, it's not affliction yet. It's just a fact. It's you who decide to be offended by that. That is the production. Quý vị thấy không? Người ta đánh mình là cái chuyện cái cơ thể chả ăn nhầm gì hết đó. Bụi như mình nổi sinh cái lòng giận lên. Phải không cô? Thấy không? Mình muốn làm, nó cản mình. Okay? You want to do something, your son stops you. Okay? You get angry because you choose to be angry. Nó cản mình. Okay? Mình làm được, mình nổi giận, mình tự phiền não. Đâu phải lỗi nó đâu. Okay? You resolve your affliction first. Mình giải quyết phiền não mình trước, đừng có trách người ta. Alright? So, but once affliction arises, một khi mà phiền não nó khởi lên, okay? You can resolve it by letting go. Một cách khi mà phiền não nó gợi lên rồi á, if you have practice wisdom, okay? When you have practice wisdom, first of all, you will not give rise to affliction. Thứ nhất, các bát nhã, trí huệ bát nhã ba la mật á, cái vị khi mà thực sự có trí huệ không phiền não. Okay? People yell at you, yeah. Okay, người ta vợ mắng mình cũng tỉnh bờ, con mình nó chửi mình tỉnh bờ, là hoàn toàn không phiền não. However, quite often we give rise to affliction. Thường ngày, thông thường mình khởi cái phiền não lên. Okay? Then it's a matter of making it die quicker. That's called wisdom. Một khi mình nhận được mình phiền não rồi, mình phải diệt nó mới gọi là trí huệ. Còn nếu không á, chiến tranh nó vẫn có ngày đêm như thường, 24/24 như thường. Cái tâm mình khi nào nó cũng bị dằn vặt hết. Xong rồi đổ lỗi nó mày cản tao, không cho tao làm. Thành tu là vậy. Đâu phải tu, đâu phải là. So that's what cultivation is about. He'll explain a little bit later. Cultivation is about resolving it, learning how to resolve it after the facts, after affliction arise. Cái thứ tu là mình học cái cách để mình giải quyết cái phiền não của mình. Questions? People explain cultivation as something abstract, something that is removed from your daily life. Cái ta cứ nghĩ là tu là mình phải, you need to come to the temple and then you need to sit for the whole day, phải tới chùa cả ngày, thiền cả ngày, okay, or endure the cold, những cái lạnh. No, that's one form of cultivation. Đó là một phương pháp tu thôi. But if you're able to look at your affliction and try to resolve your afflictions and let go of those afflictions, that is called cultivation. Thành ra quý vị thấy cái phiền não mình mà mình tìm cách làm những cách gì đó, you need to do something to let go of the affliction. Quý vị thấy phiền não mà tìm mọi cách để mà xả phiền não đó, cái đó gọi là tu. That is called cultivation. Does it make sense? Most of you taught that you cultivate by going to the temple. Cái vị cứ nói là ai dạy cái vị, thường cái vị được dạy là tu là phải tới chùa mới gọi là tu. Đâu có tu ở nhà. I'm teaching you how to cultivate at home. I'm teaching you how to cultivate at work.
So far, so good. And there's some people who only come to our chanti once a year. Có nhiều người ta khôn lắm. Ta nói là this happens every single year. Mình có nổi tiếng lắm. Okay? Because they tell each other, they tell each other, says, you know, you go to master's chanti for a week. Okay? Nói là rủ nhau thôi, mình tới mình nhốt mình tới nhập cái thiền thất của chùa mình một tuần. Okay? And you come back, you improve one level, tiến bộ một cái cấp. Okay, so basically they goof off all year, cả năm đi quậy, xong cuối năm nhốt mình một tuần. So the whole year they mess around, and then at the end of the year they come to our temple and do a chanti for 1 week, and they improve. They say, I see you next year again. Xong năm sau hẹn năm sau gặp lại. Sounds familiar? Huh? And so many of you are like that. I know. Okay. And that's the one way. Cái đó là một cách. Because within 1 week of intensive training, intensive chant meditation, you're able to what? Let go. Tại vì một cái vị mà tu cực khổ như vậy, cái vị xả được cái phiền não mình. You put yourself in position to let go of your affliction. Xả được phiền não. How? Tại sao nhỉ? How? Because nothing else to do. You have to look at your affliction and then you have to decide, do I continue to get afflicted, or am I get afflicted, or I deal with this cold here, which is more important. Okay? Thì cái vị tới đây ấy, tại sao để cái vị lạnh cái vị phải chọn cái phiền não, tiếp tục phiền não, hoặc là ngồi đây mà đối phó với cái lạnh. I'm being gentle with you right now. Imagine yourself coming to Buddha Hall and all the windows open. I dare you to think to remain afflicted. You die of pneumonia. That's the secret. Quý vị thấy cái bí mật dễ sợ không? Là tới cái Phật điện này mở toàn cửa sổ hết. Quý vị đừng phiền não. Okay? Giận chồng dễ sợ, giận bồ dễ sợ, giận con dễ sợ. Tới mở cửa toàn là cái. Bây giờ quý vị dám giận không? Giận một cái là bị cảm mạo xương cổ đó. So you're forced to let go, because if you would remain afflicted, the cold will invade you, and you'll be sick. Questions? Vicky, this is why Vicky comes here. He says. She used to come to me and says, That's true. That's true. So, Master, I really try to work hard with letting go of my kids. Yeah. I do. I mean, because I care a lot about them. But I really do try to let them be adults, and I really try hard not to meddle what with do you what mean? They're doing. They're adults. They're adults and not getting their You have business. no right. You have no right to meddle. I don't get it. But you still don't understand at all. Well, like your son is like 50 now or 60, something like that. Oh, I'm so old, Master. No, but the thing is that to some degree, I think I'm working on it. I'm accomplishing some of it. To the point that my husband thinks I don't care. He thinks I don't care about them because I'm not. See, it is so commonplace. If you're not afflicted by your son, therefore you don't care, you don't love them at all. That's the kind of nonsense you accept as norm.
Thứ hai nói ông chồng bà than nói nhưng mà bây giờ càng ngày càng lơ là với con cái, mình không bị con cái nó làm phiền não, có nghĩa không còn thương nó nữa. Thì nó cái đó chính là cái vô minh của cái xã hội mình đó, là mình không chịu nó làm mình phiền não, có nghĩa là mình không thương nó. Okay? It's you're supposed to be afflicted. Quý vị phải bị phiền não. Otherwise you don't love them. Như vậy nếu không phiền não, quý vị không thương con. That's the kind of nonsense our society sets as standards. Questions? Is it true though, when you're not afflicted by them, that you don't love them anymore? Cái gì có đồng ý không? Mình không bị nó làm mình phiền não nữa, có nghĩa là mình không còn thương nữa. Yes or no? Yes? I don't think that's true. I think that you care a lot, but you're allowing them to lead their own life. It turns out when you are not afflicted by your children anymore, you actually have more energy to take care of them. Affliction saps away your energy, drains your energy. Sự thật quý vị biết đó, quý vị không để nó phiền não mình nữa đó, không để thằng con nó làm mình phiền não nó nữa, thì mình còn sức nhiều hơn để lo cho nó. Tại vì cái phiền não nó khiến mình mất sức. Affliction drains your life energy. It burns it. Okay? Yeah. Cái phiền não nó khiến mình mất sức dễ sợ lắm. So far so good? Hiểu chưa? Yes. Thank you. I cannot see very well. So if I look at you, and we have a question here. Yeah, even he can't see it. I guess I'm not sure on the difference between suppression and I forgot what to say. But it's like I noticed that like I used to suppress my feelings. I don't know if I'm suppressing it, but now the truth is coming out. Okay, let's have it. I don't know if I don't know what to do if I'm supposed to be. You're not supposed to suppress, right? You're supposed to let go, but that's, I guess, the line that I'm confused on how to. I don't know. The question you're trying, is it fair to paraphrase your question as most of us have a tendency to suppress things, like especially our feelings, right? So what's a better way to than suppressing your feelings, suppressing your emotions, your anger, or whatever? Yes, is that what you're driving at? I noticed that I just hold it in, and then it's This is a fearless woman. The husband sits right next to her, and she's talking about suppression. I know. I notice like I hold it in, and then later on I tend to think about it again, and then it reoccurs, and then that's when I blow up. Yeah. And then the more I talk about it to anyone, it's like, yeah, me too. Nó nói là nhiều khi mình phiền não xong rồi mình đè nén nó, xong rồi sau mình đè nén rồi trong lần sau rồi nữa mình nghĩ nó càng ngày nó càng giận thêm nữa. Okay, ai cũng vậy. This is commonplace, not just you. All of us are like that. So many people came to me and said, Master, I thought you were a free person, but you're suppressing me, you're oppressing me. Có nhiều người nói thầy đó. Can you imagine? Nothing is further from the truth.
I'm so hurt by this. My own students, they said, Master, you're oppressing me. You're not allowing me to express myself. Có người nói thầy là thầy không cho phép con tự diễn đạt cái tư tưởng của con. Okay, you forcing me to shut up. Mà con phải câm họng. It's not true. It's not true at all. I just beat up on them. Đánh nó thôi. I don't told them to suppress it. Bây giờ I never told them to suppress it. It's not. It's so untrue. Yes. You have a lot of microphones. How come I only see one? I saw like 3 or 4 microphones being prepared before the lecture. Now I see only one. Yeah, go ahead. So production meaning that when you see, folks, you see my problem? We are still slide 59 after an hour. You know, people talk about this as if the sutra is something that's so abstract. The sutra here is talking about us. Quý vị thấy cái kinh người ta giảng toàn là chuyện trừu tượng không à. Thực ra Ngài Lục Tưởng giảng về quý vị. Your life, right now. That's what this sutra is about. Đang giảng về cuộc sống của quý vị. Traditionally, the Buddhists, you see, Gojin is even crying. Cô còn người đang khóc nữa. She said, oh my God, no one ever talked to me about my life this way before. Chứ bây giờ nói mà vô tại cuộc sống của cô còn nhân một cách chính xác như vậy. God. Yes. So does production mean is that like if there's an incident that afflicts you, and then that produces other thoughts of affliction. That's called production. Cái sinh này là một cái tư tưởng nó khởi lên, cái tư tưởng phiền não nó khởi lên. A thought of affliction, of anger, of greed, of whatever, okay, arises. Một cái tưởng nó khởi lên, cái đó gọi là sinh. Okay. So when that happens, and then Master gives an instruction, and then no. For example, let's talk about Master's instruction. Yeah. Okay. Master comes over and says, Master so-and-so. I say, shut up! I say, you told me to shut up? You're oppressing me. It's not true. I just told you to shut up. I didn't tell her to. I wasn't oppressing her. Thầy người ta hỏi thầy cái gì mở miệng hỏi cái chuyện vô duyên lãng xẹt, tôi nói câm họng, nổi giận. Did I oppress her? Thank you, Chris. It's not oppression at all. My instruction says, shut up. Right? Shut up. Câm họng. Is that oppression? Is there oppression? What do you mean it depends? There's no depends. This is absolute now. Shut up. Thế nó câm họng. Am I oppressing you? Thank you, Chris. Why were you in my lectures? You don't get it. See, it takes, Chris to understand it. You've been here for so many years, you don't get it. What does show up do? Drop it. Drop it. Drop it. Câm họng vậy là sao cô Quảng Ngân? Ngừng lại. Bỏ nó đi. Đừng có đi tới nữa. Don't go there. Don't go there. You're wasting time. Cô nhà mặt nghe có hiểu không? Nó mắng một trận, đấm một cái.
You see, this is what happened in Lin Chi. Cái dòng lông tế mình, the student comes to the master and asks him a question, he hits him, kick him. Lâm tế mình tới hỏi ông thầy một câu hỏi, đá một cái, đánh một cái, nạt một cái. Là gì? What does it mean? Stop it! Chừng đó thôi. That's all it means. And guess what? People are afflicted. Làm như vậy học trò nó phiền não. They say, oh, master so mean to me. Thầy đừng ác với con quá. Thầy nó đè nén con. You are oppressing me. And I thought you were liberal. Mà cứ nghĩ thầy cứ mở miệng, thầy cứ nói thầy là rất là từ bi. You always talk about compassion. You have no compassion whatsoever. Mà sao thầy cứ mở miệng nói về từ bi, mà cái tâm thầy hành động cái gì hoàn toàn thiếu của thầy, thiếu từ bi. Miệng thầy nói từ bi mà hành động thiếu từ bi. You talk about compassion, but your action lack compassion. Why are we so quiet? So let's talk about suppression. Okay? What does suppression mean? Nói về cái đè nén, cô còn gần đè nén nghĩa là sao? What does suppression mean? You resent it. Number one, you resent it. Yes? Cái mà đè nén là quý vị là phẫn uất. Đúng không? You forcing me. You forcing me against my will. Okay? Đang ép tôi. And therefore you resent it. Vì vậy tôi phẫn uất. When you were a kid, lúc mình còn trẻ, when you're 1 year old, and your father and your mother stopped you from doing things, do you resent it? Most of the time, you don't. When you get older, you build resentment. When you're younger, they don't resent it. They're negotiating with you when they start screaming. It's negotiation. It's not resentment, trust me. He's too smart to resent. He doesn't know resentment yet. He's negotiating. I'm going to have it my way! That's negotiation. Not resentment at all. He doesn't know, he doesn't understand resentment yet until a little bit older. Con nít á, cái dạng mình cản nó cho nó làm á, nó có phẫn uất rồi không? Không có đâu. Nó khóc là tại vì nó đang thương lượng với mình thôi. Nó đòi thôi. Chứ còn nó lớn, càng này nó càng lớn nó mới biết phẫn uất. Okay? We learn to build resentment as we get older. And as you get older, go to the age of Goyin, your resentment is deeper and deeper. Là cái cô còn ngân đó, càng ngày càng già đầu thì cái phẫn uất càng ngày nó càng nặng hơn nè. You notice that? Look at your life, you see. Cô nghĩ cuộc đời cái vị cho coi. Look at all of you, look at your life. It's so much easier for you to be resentful than before. Yes or no? Càng ngày mình càng dễ phẫn uất. Yes. Master, is resentment due to the ego? Yes. Your ego becomes stronger and stronger. It demands satisfaction. If it doesn't get satisfaction, you will resent it more. That's why you suppress it. That's why you oppress. You feel oppressed. That's why you resent it. Là tại vì cái bản ngã mình càng ngày nó càng lớn, mình đòi theo cái ý của mình không được theo ý mình phiền não, mình phẫn uất. Whose fault is it? Lỗi của ai? Whose fault is it? Whose fault is it?
You choose to build resentment inside of you. Đó lỗi của quý vị. Mình tự chọn phẫn uất. Make sense or not? Đồng ý không đồng ý? This is being themselves. Your husband is being the loving husband. Chồng mình vẫn yêu thương mình như thường. Okay? He stops you from doing things because out of love. I believe. Chồng mình nó cản mình làm là tại nó thương mình. Con mình nó cản mình làm là tại nó thương mình. Your son stops you from doing things out of love. Con mình nó cản mình là tại vì nó thương mình. Yes? If it weren't the case, he wouldn't be with you. He wouldn't have said anything. Nếu nó không thương mình, đâu có nói gì đâu. You choose to be resentful. Quý vị chọn giận nó. Yes? You choose to be resentful. This is being themselves, your stupid self. So you learn to accept it by embracing, the Buddhist approach, Mahayana approach is embracing people's stupidity, people's quirks. That's how you have peace in the family. You have inner peace. Thằng quý vị thấy Phật giáo mình giảng gì lắm. Khi mình nhận cái phiền não, when you arise your affliction, you recognize that is your attachment. You embrace people's quirks, people's stupidity. Accept them who they are. Mình học cái cách chấp nhận người ta, thay vì mình trách người ta, mình chấp nhận người ta, thì cái phiền não nó sẽ biến mất. Questions? All right? We meditate in order to more quickly detect our affliction. Cái phiền mình thiền để mình phát giác được cái phiền não mình nó sớm hơn. People in the world, they're afflicted, they accept it as if it's the best friends. Những người thế gian á, người ta phiền não, ta qua cái phiền não đó là cái tốt cho họ, là bạn thân nhất của họ, thân thiết của họ. We cultivators recognize affliction as detrimental to our mental well-being. Người mà hiểu đạo, người có trí huệ nhận rằng cái phiền não nó tai hại cho cái sức khỏe tâm linh của mình. That's why it boils down to your own mental health. Hey boy! Hello. See? I'm not afflicted. You see that? Huh? You accept the societal norms of society that it's okay for you to be afflicted. It's nonsense. It's delusion. Quý vị thấy cái xã hội mình cho phép. You must love your son, therefore you must be sad. Thương con, mình phải buồn. Yeah, you love your mother, therefore you must be sad. Mình thương mẹ, mình phải buồn như đấy. Of course you should be sad. You're talking about your mother now. Shame on you. What kind of person are you who don't love your mother? Sao mẹ mình thương được? Think about it. Yeah, your girlfriend, you don't love your girlfriend? Are you crazy? Then why are you with her? Mình bồ thương bồ thì mình ở với bồ làm cái gì? Right? Isn't that proof enough? I'm still with you, therefore I love you. To me, that's proof enough. You don't need to be afflicted. I love you in spite of you trying to make me afflicted. Isn't that cool? Mới dạy tới như vậy. Phật cái mình Thiên Chúa giáo đâu dạy được cái chuyện đó mấy sư con. The Catholics gonna teach them that. Dạy nó biết,
Đừng có tưởng tìm hạnh phúc là hay đâu, đừng tưởng thương yêu là hay đâu, cái đó là cái phiền não mà nó tự dày vò. The Catholics are not, they teach you it's okay to seek to be happy, to try to be happy, it's okay to seek happiness. That actually is an affliction. Bây giờ mình dạy nó tìm hạnh phúc là mình chết với nó, theo tụi nó hết. Bởi Phật giáo cả ngày trật đường như vậy đó. Bậy, mấy thầy bậy. Thầy mà dạy đi tiệc cầu hạnh phúc, mỉm cười là chết ngắt hết. Phật giáo mình không có như vậy. Mà tại vì cái người thế gian nó ngu, thành nó nghe như vậy nó thích, cái đó mới chết, càng ngày nó càng điên đảo thêm. Phật đâu có bao giờ như vậy đâu. Vì mình ra mà lời dạy mình giống như lời dạy bên Thiên Chúa giáo thì mình thua nó rồi. Ngày nó bỏ chùa, nó qua nhà thờ. That's why I'm telling them, the young monks and nuns nowadays, they follow the trend. They talk about things that are pleasant to the students. Happiness is sensual pleasures and so forth. Okay, and that's why they're losing to the churches and to the other religions, because they're no different than the others. They're confusing them instead of helping them. Okay? Yes, ma'am. You see, one slide. I still cannot move to the next slide yet. Quý vị thấy dễ sợ không? Hơn tiếng đồng hồ mà mới một tấm chưa xong nữa. And the other side is half of it was started last week. Yes? So when we meditate and when we enduring the pain, leg pains, and our bodies moving around, is that a type of affliction? What happens is that the nature of this particular type of training will enable you to let go of your affliction a lot faster than you were to do it on your own. This is our secret. Câu hỏi là vậy khi mà sao mình xả được cái phiền não mình bây giờ? Okay, you're afflicted. You have so many afflictions. You come here. Quý vị tới đây toàn phiền não không? I can see in your face. You have so many wrinkles up here. Cái mặt quý vị nhăn dễ sợ lắm. Look at yourself in the mirror. The proof right there. Each line is 20 years of affliction. Một cái hàng đầy cái trán như vậy đó là 20 năm của cái phiền não. The proof right there. Look yourself in the mirror. Okay? What happened is that we have the specialized training here, specialized methodology here will enable you to let go of your afflictions a lot quicker than you were on your own. Thành cái phương pháp mình á là mấy ông tổ sư, this came from the Patriarch. We didn't invent this, chứ không có chế cái này. Mấy ông tổ sư cũng dạy như vậy. Có cái phương pháp giúp quý vị xả được cái phiền não lẹ hơn, quý vị có thể tự làm được. It's a secret recipe. Nó có cái cách nó làm rồi đó. Okay? That's why there's the houses of, let's say, Quỷ Dạng house. Một cái tông, nó có tông phái khác nhau. Quy ngưỡng. The Quỷ Dạng have their own ways of doing it. Quy ngưỡng, dòng quy ngưỡng nó có cách của họ. Liễn Di has their own. Lâm Tế có cách của họ. Okay? Tào Động cách họ. Xảo Tung, they have their own. And so forth. They have their own methodologies of helping you overcome your afflictions. Mỗi cái dòng đó nó có cái phương pháp của họ để mà giải quyết, giúp quý vị giải quyết cái phiền não quý vị. What's the difference? Khác nhau chỗ nào? Only difference is that the level, the amount of affliction you can get rid of. Phương pháp khác nhau ở chỗ là người nào giúp quý vị giải quyết nó lẹ hơn thôi. And I found Quỷ Dạng to be the fastest. Thầy thấy quy ngưỡng là lẹ nhất. Much faster. All right? Any questions? Anh thắc mắc gì không?
Okay, thank you, Lord. Slide 60. Yes, another question here. Oh my God. The simple concept of arriving at the other shore, we cannot get beyond it. Nói cái đảo Biển Ngạn không mà đi nhúc nhích cũng được. Can't even move beyond arriving at the shore Paramita. Yes. How do you do Wei Yang at home? How do you Wei Yang at home? How do you Wei Yang at home? Làm sao mà tu cái kỳ ngữ ở nhà? How? How do you Wei Yang at home? Làm sao mà tu quy ngữ ở nhà bây giờ? How do you do Lin Ji at home? Là làm sao mà tu cái lâm tế ở nhà? How do you use Soto at home? Làm sao mà tu dòng Soto ở nhà? How do you yoga at home? Làm sao mà tu ở cái dòng yoga ở nhà? How do you do that? How? Huh? Yes, sir. How do you do it? You cross your legs and you say mantras. You cross your legs and recite mantra. Xếp bằng với là tụng thần chú. Yeah, okay. What else? Làm gì nữa? You execute the instructions. Làm. And later, we come to that. Later, we will explain. Từ từ sẽ giảng kia. Okay? It's about doing something. Làm cái gì đó. It's not about knowing. Không phải biết. Nghe em cô gọi ngân. Biết chẳng nhầm gì hết đó. Mình phải làm. It's not about knowing, Sean. It's about doing. What are you doing? And that doing there will help you undo your affliction. Vì làm mới giải quyết được cái phiền não. Okay? Whatever instructions are given to you, you do them, will undo your affliction. Những cái gì mà dạy cái vị đó, mà về nhà làm á, nó sẽ giải quyết phiền não của cái vị. Sounds familiar? And like most stupid people, you give them instruction, yes sir. How do I, what do I do? The instructions are given to you already. You keep on asking, tell me more. You're so stupid. I keep on hearing all the time, what do I do? What do I do? I gave you instructions already. Shut up! Beat him up. Kick him. Ok. Nói rồi á, dạy rồi á, cứ mở miệng đòi thôi. Thầy dạy tôi tiếp, dạy tôi thêm đi. Nó tham, lòng tham nó vô đáy. Thầy phải dạy cái chiêu mới cho tôi. Một chiêu dạy một chiêu, học làm chiêu tới, làm chiêu xong cái đòi chiêu mới. All right. Text. Slide number 60. When attached to states, then production and extinction arise like waves on water. What is meant by this short? To be apart from states, and there's no production or extinction, like freely flowing water. That is meant by the other shore. Therefore, it's called Paramita. Chinese. 浊境生灭己 如水有波浪 即名为此岸 离境无生灭 如水常通流 即名为彼岸 故
How? Vô lỗi mì. Tâm chấp cảnh thì sanh diệt khởi như nước nổi sóng, tức gọi là thử ngạn. Còn tâm lìa cảnh thì không có sanh diệt, như nước thường lưu thông, tức gọi là bỉ ngạn, nên xưng là Ba La Mật. It's right here. That's how clear it is. This is how beautiful the teaching is. Quý vị thấy cái lời dạy nó rõ ràng như vậy. It says, when you are attached to states, quý vị chấp vào cái cảnh. What is attachment to states? Chấp cảnh là cái gì? What does it mean attaching to states? Chấp cái cảnh gọi là gì? Give an example of attaching to state. Cho thầy một cái ví dụ chấp vào cái cảnh. Happiness. Chấp vào cái hạnh phúc. That's an attachment to state of happiness. Chấp vào cái cảnh của hạnh phúc. Yes? What else? Give me an example of attaching to state. Cho thầy cái ví dụ khác. Attachment to sadness. Oh, I love. It's so cool to be sad. Rồi sao mà mình buồn hay quá. You feel so good. It's so sad. It's so sad. Life is so sad. Đời nó khổ vậy sợ. That's attaching to state of sadness. Chấp vào cái cảnh khổ. Yes, ma'am. What are you attaching to? Yes. Attached to driving. Chấp vào lái xe. Some of them bought 4 or 5 nice cars. Người mua 4-5 chiếc xe ngon lành luôn. BMW, Mercedes, and so forth. Clearly it's an attachment to driving. What else? Sean, what is attachment? Can you think of? Touché. Well, how did you know? Attaching to flavors. Thích ăn ngon miệng. What else? Attachment to not just flavors, what else, sir? Không phải ăn ngon miệng không mà còn chấp cái gì nữa. Very, very subtle here. Nó rất là vi tế. What's the attachment? Sunim, what's the attachment when he's talking about food? What is attachment? Anyone? You don't know? How can you teach people you don't know? Mấy người xưa đừng biết nữa. When people enjoy eating food, người ta tham ăn. Là tại sao vậy? This is a very deep attachment here. Tham ăn tại có chấp vào cái này. What is it? Yes, ma'am. Yes. Money, clothes, greed. Keep going. Sex. We're not going there. Chấp vào cái gì? What is it? Come on. Life? Begins with a C. C. Very original. What is C? You don't even know? I gave you so many clues already. Cho quý vị biết bao nhiêu cái mèo rồi quý vị chưa thấy hiểu cái chữ gì vậy? Chấp cái gì vậy? Chữ T, bắt đầu chữ T. I gave you another clue in Vietnamese. Chữ T. Như sao? Chấp cái gì vậy? Tâm. Dạ. What? Thầy già. You see how amazing it is? You guys go through lives. How many of you are like 70, 90 years old and you don't even know your nature, your attachment. Quý vị thấy khiếp dễ sợ. Quý vị muốn người từ trẻ cho tới 90 tuổi, 100 tuổi rồi vẫn không biết là khi vị chấp cái gì nữa. Isn't it amazing? What is it?
Would you like to know? Would you like to know? You do? Really? You really want to know? Comfort. You want to be comfortable. Muốn thoải mái. Thoải mái. It's so nice. Yes. Kim Điềm cũng không biết là tệ dễ sợ đâu. Già đầu rồi mà chưa hiểu được. Come on. Many of you are so old already. Già khổ rồi mà chưa biết nữa. You are attached to comfort your entire life. Cả đời quý vị chấp vào cái thoải mái. Con cô nhập lạc. Cái ăn nó thoải mái dễ sợ lắm. When you eat, it feels comfortable. That's why the comfort food. Don't you get it? Đúng không? Yes or no? Makes you feel like eating right after lecture. Muốn ăn thôi. Đói bụng quá. Anyone hungry? Want some little comfort in your stomach? Yes? Let's order some pizza. See all the mixing. Yeah, mixing is it's comfort. Shaky? Does it sound familiar? Comfort. This is why we can be manipulated. Bởi vì chúng ta mới được bị giật dây rất dễ dàng. Okay? They give us a feeling of comfort. That's how we are manipulated. Cái tâm mình nó thèm cái thoải mái. Nó mong được cái thoải mái. You crave for comfort. You crave for this feeling of comfort that comes from eating. It's so deeply ingrained in you. Ăn nó thoải mái lắm con, đúng không? Sướng, có một cái sướng, cái thoải mái mà không thể nào diễn tả được. Không phải cái hương vị. It's not about flavors. It's just comfort. You know, your stomach is full. Cái bao tử mình nó đầy. Yes? What else? Yes? Being hungry is not comfortable. Đói nó khó chịu. Yes? Eating makes you feel, there's something here in the stomach feels full. Cái bao tử nó đầy. Yes? It's so subtle. Nó vi tế dễ sợ lắm. Questions? All right? So you're attached to states of comfort. Chấp vào cái trạng thái của cái thoải mái. Is it clear? This is secret. I know you're all so phony. You know you're so attached to comfort. You refuse to admit it. That's why no one said anything. Biết quý vị là gian dễ sợ lắm. Biết là mình thích vào cái thoải mái thành không chịu nói, không dám thú thật. You decide not to admit it. Right, Xian Xian? It would be a terrible shame to admit that we, monks and nuns, are so attached to comfort. Ngay người xuất gia chúng tôi cũng rất là chấp vào cái thoải mái nữa. I'm so sad about it. And we don't talk about it. Không ai nói cái chuyện này hết. We talk about the sutras. Mình nói chuyện giác ngộ, enlightenment. And we are attached to comfort. Mình nói giác ngộ, mình chấp vào cái thoải mái. Chết giấc mình luôn. If you're attached to comfort, how the heck are you gonna become enlightened? Khi chấp vào cái cảm giác thoải mái đó mà quý vị không thấy được, làm sao mà giác ngộ được bây giờ? Hả?
How can you possibly become enlightened if you deep down you're not aware of your attachment to comfort? All right? And this, I'm giving you a secret weapon to control others. Cho cái bí mật để mà cấm đầu người ta. Give them comfort. They'll be attached to you forever. Cho họ cái thoải mái là nó bám mình như là bám đĩa vậy đó. Yes or no? Think about it. Huh? Look at Julie. How evil this woman here is. She loves it. Oh, now I know the secret. Huh? Comfort is what brings him back to you time and time again. Cái thoải mái đó nó khiến nó trở lại, nó đòi cho mình. We monks have so many secrets. Chúng tôi người xuất gia biết bao nhiêu bí mật that we know about you. Questions? So you attach your states. So when others see your attachment to states, that's when you are in trouble. Tại nói cách khác nó rộng hơn. Nếu người ta thấy được cái sự chấp trước của cái cảnh giới của quý vị chết với họ. Yes or no? Some are attached to sex. Big trouble. Những người nói là chấp vào cái sinh dục, tình dục. Chết mày. Yes? Some are attached to food. Người chấp vào đồ ăn. Huh? That's it. You're dead. So far, so good? Isn't that cool? Oh, if this is why all the presidents and the emperors must learn Buddhism. That's how they become better emperors and presidents. Thành ra quý vị thấy tổng thống, hoàng đế phải học Phật giáo để mà hiểu cách để mà trị dân. Yes, ma'am. That's how you rule the world, rule the country. Yes. What if you attach to the Dharma? You attach to the Dharma, you reach Nirvana. Chấp pháp thì em sẽ đạt tới được Niết Bàn. Nhưng để Niết Bàn nhỏ, but it's a small Nirvana. I want you to go to much bigger Nirvana. Để cái Niết Bàn bự nó tới không được. Okay? All right, anything else? Okay, because you attach to states, that's why you give rise to thoughts of desire or aversion. Yes? Thì vì cái chấp vào cảnh giới thành quý vị khởi cái tư tưởng là ghét hoặc là thích. True? Đúng không? And you like a car for so long, and then you say, I'm tired. That's guy buy another one. See? Thích đó. Cuối cùng cũng chán. All right? That's why production, you like, and then you will stop liking. You reject, you will stop rejecting. Thành mình thích, cuối cùng mình cũng là chán. Mình chán, cuối cùng mình không còn chán nữa. Any thought that arises will eventually die. Production will be followed by extinction. Sinh phải có diệt. That's the law of the nature. Đó
là cái luật của thiên nhiên. That's all. All right? And when you arrive at the other shore, this shore is shore of production extinction, cái chỗ mình ở là cái chỗ sinh diệt. Qua bên kia, in Nirvana, is no more attachment. Bên kia, cái đáo bị ngạn, bên Ba La Mật bên kia nó không còn cái chấp trước nữa. Thành ra gọi là vô sanh vô diệt. That's why it's no more production, no more extinction, because there's no more attachments. Không còn sự chấp trước nữa. Meaning what? Không chấp trước nghĩa là sao? Does it mean they give you a nice piece of pizza? You say, let's do a test. Mình thử. Can we order some pizza? What kind? Well, meat is okay. Pineapple on top. Nhưng mình thử đi. Mình order pizza. Let's see who's still attached to pizza. Coi thử ai còn chấp vào cái pizza. I'm sorry? Can somebody that's not attached to pizza can order this? Order it for other people's families? If you're not attached, then do it for other people. I think the children are getting excited in the parlor. They say, I don't know what the Dharma they're talking about, but now pizza, now I get it. Yeah. Mấy đứa con nít nó ngồi nó nghe, nó không hiểu gì hết. Khi nói tới pizza, nó hiểu ngay lập tức. Let's show a hands who wants to have some pizza. One hand in a parlor. Two hands. Three. Four. There you go. 5, 6. They're cheating on the 3 kids and they raise both hands. Huh? See that? How would you know unless you put it to the test? Làm sao mình biết có chấp không chấp nếu trừ khi mình thử? Agree? Okay. Let's see who's really attached to comfort. Có thể ai chấp vào cái thoải mái? Huh? All right. Any other questions? Okay, now can we move on to the 3rd slide? Sure. 4th? 62. Text. But no advisors. Deluded people recite with the mouth, but while they recite, there is falsehood and error. When there is practice in every thought, that is the true nature. 善知识，迷人口念，当念之时，有往有非，念念若行是名正性. Chư thiền tri thức người mê khẩu niệm mà lúc niệm còn vòng còn quấy. Nếu niệm thường hành mới gọi là chân tánh. Okay, 63. People come to the temple, people come to the Chan hall and recite, but while they recite, they have falsehood and error. Niệm mà còn cái vòng của cái quấy. What are we talking about? Falsehood and error. Vòng quấy là cái gì? What are we talking about? What is this? Vòng quấy là gì đây? Falsehood is what?
Cái là nhờ thiền, you gotta chant people, you don't understand this. Thiền quý vị không biết nữa. See, I'm explaining this in such great details that people don't even pay attention. Most of people explain the sutras, they don't explain this. Giảng kinh, giảng kỹ cái phần này. Yes, sir. What is falsehood? They say the words, but they don't say them with the true intention. They say the word without true intention. I love you, honey, but I don't mean it. So sad. Yeah, so sad. Anh yêu em mà cái miệng nó láo rồi mà. Yeah. It's true. That is true. Cái đó đúng. But it's even deeper level. Còn cái trình khác. Falsehood here refers to the fact that you practice, you sit there, here, but you keep on thinking, thought arising. Ngồi đây mà cái tư tưởng nó khởi lên hoài, cái vọng niệm nó khởi lên hoài. Your false thoughts arise constantly. Thinking about pizza, thinking about impossible burger in some cases. Ngồi đây vừa niệm vừa ngồi thiền. There's some people meditating today. They thought about, today we're going to have some kimchi. No? And so you keep on thinking about food. Ngồi thiền nó nghĩ chuyện ăn không à? Okay? That's called falsehood. You keep on thinking about something else. Cứ ngồi đó mà cứ nghĩ đến chuyện khác. Okay? You recite the Buddha's name, niệm Phật. Okay? But you're still thinking about India. Niệm Phật mà nghĩ tới Ấn Độ. No? No, okay. I'm lecturing, I'm thinking about Pizza Hut. Vừa giảng kinh, vừa nghe, vừa nghĩ tới pizza. You see? That's called falsehood. Có gọi là vọng niệm. Phải không cô Quang Ngân? Ngồi để mà nghĩ tới vạn vật thành. She sits here and says, I wish CTTB, I wish I could be CTTB where the lecture better. Phải chứ vạn vật thành nó giảng kinh nó hay hơn nhiều. Phải không? Đó gọi là vọng niệm. Tầm bậy. That's wrong. Okay? What about error? Faith. What's error? Chinese people. What's faith? What's faith? They're not explaining this to you. Không ai giảng vì cái chuyện này hết đó. What happens? Faith. False. The error. What's the error? You think about all the things. Okay, that's called falsehood. Mình ngồi đây mình nghĩ chuyện khác, gọi là cái vọng. Okay. What about? Còn cái quấy là sao? What's faith? What's faith? Right and wrong. You think about right and wrong. Nghĩ tới đó đúng mới là sai. You see how beautiful the teaching is. Quý vị thấy Ngài Lục Tổ dạy hay dễ sợ. This is what you're sick, what happens inside your sick minds. Cái này đó, cái tâm bình hoàng quý vị nó như vậy. First of all, you are scattered. Thứ nhất á, quý vị cứ khởi tư tưởng. You sit here, you hear, but your mind is somewhere else. Ngồi ở đây, một cái tâm quý vị nó chạy loạn sang ngồi ấy đó. Yes or no? Thank you. That's called falsehood. Okay? What else? The Patriarch also says, not only are you scattered, you also are another sickness of yours. Một cái bệnh khác của quý vị. Okay? You're attached to right and wrong. Quý vị rất chấp vào cái sai và cái quấy. Cái đúng và cái sai. You're so attached to right and wrong. Quý vị chấp vào cái đúng và cái sai dễ sợ lắm. Yes or no? You sit there and the thought arises, oh, pizza. No, that's wrong. I should not be thinking about pizza. That's an attachment. Thế dễ sợ không? Ngồi đây mà cái tư tưởng khởi lên thèm ăn pizza thì cái tư khác nó nhảy lên nói nghĩ là sai rồi, đâu có được.
You do it to yourself constantly. Cái vị cứ giằng co với nhau hoài, tự giằng co này. Isn't that cool? Yes or no? Is that you? Just me and Jackie. Huh? All the bhikshunis are above that. Mấy chị cô này là qua vượt cái cảnh giới đó rồi. Huh? Cái tâm có đợi đúng cái sai hoài à. You always struggling within yourself about right and wrong. This internal tug of war. This is wrong, this is right, this is wrong, this is right. Cứ đòi đúng, cái đòi sai, cái đòi sai, cái đòi đúng, cái sai. And that's why you oppress yourself. This is wrong. You cannot oppress me. Huh? Yeah, it's wrong for you not to be afflicted by your son. It's misery. See? Yeah. Không thương con, không phiền não, xong gọi là thương con được, đó là sai rồi. It's so wrong of you to not be afflicted. Không thằng con mà nó khổ, mình không buồn là rõ ràng là quá sai lầm. It's so wrong. Phản sư cô già. Thương con mà không buồn sao được? How can you love your child and not be upset? Not be sad. Đúng không? Đó là sai quá, it's so wrong. Quá sai đi. Phật Pháp quá sai. Buddhism is so wrong. Thầy dạy kỳ cục, dạy sai quá. Questions? Practice in every thought. What is the practice? What are you practicing? Oppression? Cái vị đang tu tập cái gì? Hành cái gì? Yes, Sean, what are you practicing? What is practice? It's not sitting in full lotus, that's for sure. Chắc chắn là không phải ngồi kiết già đó. Okay. All right. So what are you practicing? What are you practicing? Yes, ma'am. What? Practice your mind. What are you doing in your mind? Hành cái gì? Yes, ma'am. Decreasing your production. Decreasing your production. This woman is so industrial. Can you reduce our production quota, please? Cô đó là bớt cái sinh đi, sinh sản đi. Ta nói là gì mà giống như kỹ nghệ dữ vậy? What is practice? Correct. You reduce your production. You recognize your attachments. Mình nhìn ra được cái chấp trước của mình thì tự động nó sẽ bớt cái sinh. If you can recognize your attachments, production decreases. Thought productions will decrease. Cái vị thấy được cái chấp trước của mình thì cái tư tưởng sinh của cái vị đó nó bớt sinh lên, tư tưởng nó bớt sinh lên. Yes or no? Agree, disagree? Just like when she tells you, don't you dare turn your head like that. You say, oh. And do you? Huh? You stop right away. Huh? Yes or no? Now you only glance. That's fewer productions. Agree, disagree? Nghe hiểu không? Khi mình nhận được cái chấp trước mình, tự động mình sẽ bớt sanh diệt, mình sẽ bớt sinh những cái vọng tưởng,
When you reduce your attachment, recognize your attachment. Just recognize your attachment. That mere fact you're able to recognize your attachment reduces production, reduces false thinking. Quý vị nhận ra được cái chấp trước của mình tự động nó sẽ bớt, sanh vọng niệm. Is it clear? That's called practice. Cái đó gọi là hành. It's not reciting Buddha's name. Đâu phải niệm Phật đâu. Who says reciting Buddha's name? I know niệm Phật. This is what they do. Who says it's vipassana? I know là vipassana. What does vipassana do? Vipassana làm cái gì? Is to reduce your attachment. Cái vipassana nó giúp quý vị bớt cái chấp trước thôi. Nếu không bớt được thì không gọi là vipassana. If vipassana does not reduce your attachments, then it's not called vipassana. What is reciting Buddha's name? Niệm Phật là sao? It's to reduce your attachment. Cái niệm Phật để mình bớt cái chấp trước của mình mới gọi là niệm Phật. That's why it's called reciting Buddha's name. Thấy nhận được cái pháp chưa? Can you see the difference in the Dharma? Quý vị thấy cái pháp nó rõ ràng không? Cái pháp nó giải thoát quý vị chứ không thể tạo thêm cái chấp trước được. The Dharma has to free you from attachments, not create more attachments. Cái pháp nó tạo cái chấp trước là không phải là chánh pháp. Is it clear? Any questions? Ai thắc mắc gì không? So practice in every thought. Okay? Meaning what? You recognize the thought as an attachment or not. Anh tu trong một cái tư tưởng là nhận cái niệm này là cái niệm của chấp trước, là phải niệm không chấp trước. Okay? When your thought is free from attachments, that is the true nature. Khi mà cái tư tưởng cái vị nó không còn do cái chấp trước nó khởi lên đó, thì cái đó hoài là cái chân tánh của cái vị. Yes, ma'am. The microphone. Okay. So what? So you understand? That's what the Patriarch is saying. Your true nature is when you practice in every thought, meaning that you recognize when you produce a thought that is free from attachments, that is the true nature. Nhắc lại quý vị, Ngài Lục Lộ Ngài dạy ngay ở đây nó rất là chính xác, rất rõ ràng. Ngài nói quý vị khởi một cái vọng, một cái tư tưởng mà nó không do từ chấp trước nó khởi lên, thì cái đó hoài là chân tính. Hay dễ sợ. Isn't it amazing? Isn't it amazing? Think about it. Your thoughts, when it's free from attachments, okay, then it's called your true self. Cái tư tưởng nó khởi lên mà không do cái vọng, cái chấp trước á, thì cái đó hoài là cái chân tính của quý vị. Yes, ma'am. One of my attachments is when feeling resented when people try to force me and I feel I do it and I resent it, I guess, or if I don't do it, I still resent it, or like, I guess, I don't know how I should look, which part should I see as an affliction, I guess? I'm no psychologist. Okay, you're asking the wrong person, lady. Okay. I'm a Dharma master. I speak Dharma only. It has nothing to do with your personal life. Có người hỏi thầy vậy, coi tôi có cái sự đè nén, tôi khó chịu, mà muốn biết là tôi làm tôi cũng có bị uất ức, mà tôi không làm tôi cũng bị uất ức nữa, thì bây giờ làm sao giải quyết được? Thầy nói tôi không phải là thầy
cái người chữa bệnh tâm lý, bác sĩ tâm lý. Okay. Tôi chỉ nói pháp thôi. The Dharma I speak of is of enlightenment, lady. Okay? How can you ask me about something as trivial as your own feeling of oppression? The Dharma is much better than that. Hỏi toàn chuyện thấp quá đi. It's too low. We're talking about oppression and this enlightenment. Phải không thầy à? You have no respect for my Dharma at all. Không có tôn trọng cái pháp đại thừa của chúng tôi chứ gì hết đó. Help me out, please. You are low level people. Đừng có thấp quý vị. What to do with this woman who's feeling oppressed all the time? Cái người mà ta chuyên môn bị đè nén hoài à. Xian, you have anything to say? Me? You, yeah. Feel no oppression, what do you do? Da. Huh? What to do? Does our enlightened Dharma has anything to help these oppressed people? Cái pháp giác ngộ mình có giúp được những cái người bị áp bức được không? I have 6 more minutes. Speak quickly, please. Nói lẹ đó. Còn có 6 phút nữa thôi. We're going to stick to our schedule, okay? Phải giữ đúng cái thời khóa biểu của mình. Anyone? No? What do you do with these people who feel oppressed all their entire lives? Cái người mới nghĩ mình chỉ bị áp bức hoài. Shut up! Yes, Sarah. What do you propose? If somebody's oppressed the entire life and they couldn't change anything, continuously oppressed. So what's the point of feeling oppressed? She just forget about it and move on. Because she haven't changed anything. The whole point is they cannot move on. It's not logical at all. They cannot move on. That's what she's telling you. She says, I feel oppressed. If I move on, I cannot move on. Okay? Without feeling oppressed about it. Because I'm being forced on. If I stay here, I feel even more oppressed. So either way, I feel oppressed. Yes? Is that true? Sao giải quyết bây giờ? Anyone, help her out, please. This woman here is feeling oppressed. Người này bị uất ức dễ sợ lắm. Anyone, help her out, please. Have a heart. Quý vị có người có cái tâm gì không? Huh? What happened in your compassion? Cái tâm từ bi cái vị đâu rồi? You mean something as high as Buddhism has no compassion for these oppressed people? Cái Phật pháp mình nói giác ngộ không có cái pháp gì giúp những người bị đàn áp hả? Hả? Revolution. Shana, you must be used to oppression. What do you have? She says, I would deal with oppression by ordering pizza. Removing the production from our people. Yeah, production, removing a lot of productions. She's going to order one pizza and see who's going to be attached to it. Cô kêu một cái pizza thôi. Và thử ai chấp vào cái pizza này. What to do? Yes, sir. I don't know if this qualifies as a Buddhist, what to do, but... Whip them?
whenever I felt oppressed, I would hit a golf ball as hard as I could until I got too tired to stop and stopped. You what? I would hit a golf ball really hard, and I'd show that golf ball who was boss. I see. So he takes you out on the golf balls. Okay. And when you feel oppressed, Peter takes you out on golf balls. Okay, which is better than beating up on someone else. Okay, người đánh đi ra đánh gồ chỉ khi nào hết hơi thôi. So he would spend all his oppression energy, his frustration, and then it helps. Yes, that works. Nó có hiệu quả. Okay, gọi là giận cá chém thớt. Okay. That's equivalent to Vietnamese of the saying, when you're angry at the fish, chop at the chopping board. Okay? What else do you have? Còn gì nữa? Canadian people, do they have anything that in Canada for people who feel oppressed? Oh, punching bag in the basement. She has a boxing a punching bag. Boom, boom, boom. Okay. This is a special case. It cannot be reason. When you listen to that, okay, listen carefully. Khi mình nghe cho kỹ này, you cannot use reason to deal with this. Agree, disagree. You cannot reason it out. No matter what you say, she said, but I still feel oppressed. You're right, but I still feel oppressed. You're wrong, I still feel oppressed. Yes or no? Doesn't matter what you say, she still feels oppressed. Agree? Doesn't matter. This woman is doomed. This is what Buddhism has to say. Phật giáo mình có cái kết luận ngay lập tức. She's doomed. No matter what you tell her, she still feels oppressed. Nói gì cũng là nghĩ là mình bị đàn áp. Okay? Because it's not her. It's illogical. It's totally illogical. So it's not her. Got it? You understand? It's not her. So you try to explain to her, she won't listen. It's not her. The thought is not hers. Trường hợp đặc biệt, cái vị nói gì, cái tư tưởng nó vẫn khởi lên như thường, chứng minh rằng cái tư tưởng nó khởi lên không phải của cổ. Can nói với it. If the thought arises not hers, what's the point trying to explain to her? Right? It's none of my business. She's looking for an explanation. I'm not explaining to her that there's no explanation for this. There's a way to deal with it, but it's not through explanation. Cái này là chứng minh là cái gì không thể nào mà giảng cho cô hiểu được. Giảng với hiểu cũng nó cũng chịu. Even if she understands it, she still resents it. Yes or no? Right? It doesn't matter what I tell you, you still resent it. Doesn't matter if it makes sense or not, you still resent it. Yes? I'm sure people try to explain to you already. You still resent it. Doesn't matter what we said to you, you still resent it. Yes? Okay? Because it's not you. All right? Yes, sir. That's why. So in order to solve it, has to pay off the depression. 2 ways: beat them up or pay them off.
You can solve it temporarily by beating up on him. Kick him away. He'll come back. Okay? With a vengeance. Or pay them off. Might take a little bit longer, but he'll go away eventually. Is it clear? Why? That's why in Buddhism it's called retribution, because you're supposed to suffer. You understand? Cái việc nghe có hiểu không? Okay. There's a lot more involved than this. You know, life is not as simple as you think. Cái vị đừng có nghĩ nó giản dị những cái vị tưởng đâu. Nó có nhiều cái phức tạp, có nhiều cái uẩn khúc lắm. Thành nó không thể nào mà giải quyết được. Okay. Sometimes it cannot be fixed for the moment. Sometimes you have to wait. Nhiều khi phải đợi. Không phải cái gì cũng giải quyết được ngay. Not everything is solvable right now. Can be solved right now. Không phải cái gì cũng giải quyết được ngay bây giờ đâu. Mình phải đợi. Mình phải kiên nhẫn mình đợi. Mới gọi là cái quả báo của mình. Mình phải khổ, mình phải đợi. Hiểu chưa? Đừng có đòi giải quyết ngay lập tức. You cannot solve it right now. Phải kiên nhẫn đợi. Nghe hiểu không? Cái người đó mà phiền não nó tao phải giải quyết ngay, tao muốn làm ngay bây giờ, tao phải phiền ngay. Không được, mình làm được, mình phải kiên nhẫn mình đợi. Mình không chịu đợi, mình chỉ phiền não, tự tạo phiền não cho mình thôi. Because if you say, I cannot wait, what are you doing? You're creating more afflictions for yourself. That's all you're doing. You have no choice, you must wait. When you say, no, I can't wait. Your attachment, your refusal to wait, your refusal to undergo your retribution. Không chịu trả cái nghiệp của mình. It doesn't work like that. All right? Does it help? Yes. Okay, time is up. So, thank you, everyone. All right. So what happened, Shana? Are we really for real? We're going to have the thief who's having production extinction test? Four large pizza for 50 people. These guys are party animals.